Xin chào tất cả mọi người. Chào mọi người đã đến với kênh chia sẻ kiến thức của mình. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn sửa một cái lỗi. Thực ra nó không phải là lỗi, mà chỉ là cái tùy chỉnh thôi trong Excel. Đó là khi các bạn gặp trường hợp là các bạn gõ câu lệnh nhưng mà không hiển thị cái gợi ý về cấu trúc lệnh, thì cái này các bạn chỉ cần thao tác rất đơn giản thôi. Đó là các bạn vào phần file và tìm cho mình phần option. Đối với một số phiên bản thì nó sẽ có chữ more để chúng ta tiến đến option. Các bạn có tìm cho mình trong phần file sẽ có option. Trong option thì các bạn tìm cho mình phần advanced, kéo xuống dưới cái từ thôi. Các bạn để ý cho mình đến một cái mục đây, hiển thị display. Trong này nó sẽ có một cái phần đó là show function security này. Các bạn kích vào đây giúp mình, bạn tích vào đây nhé, tích vào đây rồi là quay trở lại khi các bạn gõ lệnh này, ít chẳng hạn nhé. Đó, thì khi các bạn gõ lệnh ít thì sẽ hiển thị ngay cái gợi ý về cấu trúc lệnh, cấu trúc hàm. Thì đây không phải là lỗi mà đây chỉ là cái tùy chỉnh thôi, thì mọi người chỉ cần thực hiện thao tác đơn giản như vậy là mọi người có thể tùy chỉnh được. Đây để tôi thực hiện lại. Các bạn vào file này, tìm đến option này, tìm đến advanced này, tìm đến một cái phần display và tích chọn vào ô show function security. Nó bật được cái chức năng gợi ý cấu trúc lệnh, cấu trúc hàm. Ok.